Thân chào cả nhà, không nên xem Người trong đâu gương đó. có thể không Nhớ phải là đăng bạn ký, thật sự. like, comment để ủng hộ team nha. Thông báo khẩn cấp ngày mai chính là 520. Tôi đã chuẩn bị cho mọi người một bất ngờ. Nghe thấy tiếng loa của tiểu khu, tôi đang ở nhà, đang chơi điện thoại. Lúc này, toàn bộ người trong tiểu khu đột nhiên bị kéo vào một nhóm WeChat. Tên nhóm WeChat là 520 người sống sót, số người 1367. Trong nhóm bắt đầu bùng nổ. Tình huống gì? Sao có thể có nhóm hơn 1000 người? Hơn nửa đêm, ai đã kéo tôi vào cuộc mua sắm kỳ lạ này? Nhóm bán hàng đâu? Đúng vậy, tôi muốn rời khỏi nhóm. Nhóm này có chút tà môn. Tôi đã thử rời mấy lần đều không rời ra được. Ngày mai là 520 rồi. Cũng là tôi và bạn trai kỷ niệm 1 tháng hẹn hò. Tôi đang nằm trên giường, duyệt qua các nhà hàng được đánh giá cao, muốn có một bữa tối lãng mạn với bạn trai. Đột nhiên một loạt tin nhắn WeChat đến. Bấm vào và thấy mình được mời vào một nhóm. Số lượng người trong nhóm vẫn đang tăng lên, cho đến 1367 người. Kỳ lạ, nhóm WeChat tối đa chỉ có 500 người. Sao nhóm này có thể nhiều người như vậy? Tên nhóm cũng sẽ được đổi thành 520 người sinh tồn. Đây là trò đùa của ai? Đang nghĩ đến, trong nhóm bắt đầu bùng nổ. Tình huống gì? Sao có thể có nhóm hơn 1000 người? Hơn nửa đêm, ai đã kéo tôi vào cuộc mua sắm kỳ lạ này? Nhóm bán hàng đâu? Đúng vậy, tôi muốn rời khỏi nhóm. Nhóm này có chút tà môn. Tôi đã thử rời vài lần nhưng đều không thể rời được. Rất nhiều người thử rời khỏi nhóm đều không rời được. Tôi cũng đã thử tùy chọn thoát khỏi trò chuyện nhóm. Sao cũng không ấn được. Sau vài lần thử, tôi đã bỏ cuộc. Mọi người vẫn đang thảo luận. Đột nhiên một người bí ẩn đã gửi một tin nhắn bằng phông chữ màu đỏ. Chào buổi tối, những người thuê căn hộ độc thân. Ngày mai là ngày 20 tháng 5. Muốn chi tiêu lãng mạn 520 chỉ có tuân thủ quy tắc. Người xáo phạm không tin chớt. Đọc nhiều tiểu thuyết quá nhỉ? Anh nghĩ đây là quy tắc quái đản gì đây? Quy tắc đầu tiên, đừng tin những gì người vô danh này nói. Giả thần giả quỷ che mắt người. Vô vị, mọi người bắt đầu nói. Tôi đang nghĩ thật sự là loại người nào cũng có. Ngay khi tôi muốn thoát khỏi WeChat, tên ẩn danh đã gửi một tin nhắn khác. Vẫn là phông chữ màu đỏ, trước 12 giờ tối nay. Để nửa kia của bạn đến nhà bạn và qua đêm. Người xáo phạm chớt, mọi người bắt đầu đang chỉ trích. Tại sao lại nhắm vào người độc thân? Đã hơn 10 giờ rồi, mọi người đang ngủ. Dùng phông chữ màu đỏ, theo tôi thấy tên này là bị bệnh tâm thần. Người thuê ở tòa nhà đối diện, thậm chí trực tiếp đứng trước cửa sổ lớn tiếng mắng chửi. Nửa đêm giả thần giả quỷ. Con để không cho người ta ngủ hả? Tôi còn không có bạn gái. Ngươi muốn ta tìm đi đâu tìm hả? Gửi tin nhắn trong nhóm những thứ này có không? Cẩn thận, tôi tìm thấy ngươi, tôi sẽ đánh chết ngươi. Trong lòng tôi thầm nghĩ, mắng thật thoải mái. Sau đó mắng, tôi đã cổ vũ cho anh chàng này. Tôi thấy anh ta nhảy từ trên tầng xuống. Toàn bộ quá trình không chút do dự. Dầm một tiếng, rơi mạnh xuống đất. Những người thuê nhà đều thò đầu ra, náo vỡ. Máu tươi khắp nơi. Cảnh tượng kỳ lạ này trực tiếp làm cả căn hộ sợ hãi. Xung quanh lập tức rơi vào im lặng chớp nhạt. Số người trong nhóm trực tiếp giảm một thành 1366 người. Bây giờ mọi người đều tin chuyện này là thật. Chưa đầy 1 tiếng rưỡi trước 12 giờ, tôi đã gọi trực tiếp cho cảnh sát. Sau 1 tiếng động điện, điện thoại trực tiếp bị cúp. Tôi gọi thêm mấy lần nữa, vẫn vô dụng. Lúc này tên ẩn danh ở trong nhóm lại gửi tin nhắn. Đừng cố gọi cảnh sát. Chú ý, thời gian của các bạn không còn nhiều. Có vẻ như nhiều người cũng nghĩ đến việc báo cảnh sát. Tôi đã cố gọi cho bạn tôi. Cùng một dòng điện đến, cũng bị cúp máy. Tôi lại gửi tin nhắn cho bạn bè trên WeChat. Hiển thị dấu chấm than màu đỏ, không gửi được. Cuối cùng tôi chỉ có thể gọi số điện thoại của bạn trai. Lần này điện thoại có thể gọi được. Tôi không kịp nghĩ, tên ẩn danh, sao có thể chặn tín hiệu chính xác như vậy? Điện thoại đã được trả lời. Thận hư, mang theo một cảm giác buồn ngủ. Thận hư, em có chút không được khỏe, lại không muốn đi bệnh viện. Anh có thể đến ở cùng em không? Giờ sao? Có chút hơi muộn rồi. Thận hư có chút do dự. Em chỗ nào không khỏe? Có nghiêm trọng không? Bây giờ chúng ta đang trong thời kỳ yêu nhau. Chỉ cần là tôi giả vờ một chút, chắc là anh ấy không bỏ mặc tôi đâu. Dạ dày em không thoải mái, anh có thể đến thăm em được không?
Em rất nhớ anh. Tôi một bên nhìn đồng hồ treo trên tường, một bên làm nũng với Thận Hư. Cuối cùng anh ấy cũng đồng ý đến tìm tôi. Tôi đã gửi địa chỉ cho anh ấy, bảo anh ấy cẩn thận một chút. Tôi sợ anh ấy sẽ bị thi thể ở dưới lầu dọa sợ. 40 phút sau, cửa bị gõ. Tôi đi mở cửa, là Thận Hư đến rồi. Anh ấy có chút hơi vội. Dạ dày đã đỡ hơn chưa? Anh đi mua thuốc cho em. Đỡ hơn một chút rồi, anh vào đây trước đi. Tôi để cho anh ấy đi vào. Thăm dò hỏi. Lúc anh đến, có thấy người ở dưới lầu không? Thận Hư nói, muộn như vậy rồi. Dưới lầu làm gì có ai, nơi người thuê nhảy xuống. Chính là con đường duy nhất để vào tòa nhà của tôi. Thận Hư làm sao có thể không nhìn thấy. Anh ngồi xuống trước đi, em đi rót cho anh cốc nước. Tôi bảo Thận Hư ngồi xuống, tự mình đi vào bếp. Nhìn ra cửa sổ, thi thể đó vẫn còn ở dưới lầu. Một vũng máu lớn vẫn còn đó. Tôi lạnh sống lưng. Là Thận Hư thật sự không nhìn thấy, hay anh ấy đang nói dối? Bất kể khả năng nào đi nữa đều rất quỷ dị. Tôi rót nước cho Thận Hư. Thận Hư nói, em uống thuốc đi. Anh ấy đã mua thuốc sang cho tôi. Tôi rất cảm động. Cảm giác cạnh tranh không thoải mái trong dạ dày. Uống 2 viên thuốc. Nếu đã uống thuốc rồi, vậy chắc là không sao nữa rồi. Muộn thế này rồi, anh về trước đây. Thận Hư đứng dậy, tôi lập tức ngăn anh ấy lại. Muộn như vậy rồi, anh một mình quay về em cũng không yên tâm. Tối nay anh cứ ở lại đây đi. Tôi ngủ giường, anh ngủ sofa. Thận Hư lại do dự rồi. Tôi nhanh chóng lấy gối ra và đặt nó lên ghế sofa. Thận Hư là một chàng trai khá tốt. Hơn nữa ý nghĩ không có tệ đến vậy. Hai chúng tôi sẽ tuyệt đối không làm gì cả. Bây giờ gần 12 giờ hơn rồi. Tôi nói gì cũng không thể để Thận Hư rời đi. Thận Hư nghĩ một chút, cuối cùng quyết định ở lại đây. Được thôi. Chỉ là chỗ của em cách công ty tôi tương đối xa. Ngày mai anh phải đi sớm. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Được. Ngày mai em sẽ đưa anh đi làm. Thận Hư nằm trên ghế sofa. Tôi nghĩ anh ấy vẫn tin tôi. Tôi nằm trên giường. Bây giờ có thể sống hay không vẫn chưa biết. Làm sao tôi có thể có suy nghĩ khác? Chờ chuyện này kết thúc, tôi nhất định phải giải thích rõ ràng với Thận Hư. Chỉ sợ anh ấy không tin. Chỉ còn 2 phút nữa là 12 giờ. Tôi mở nhóm WeChat. Mọi người liên tục lướt tin nhắn. Làm sao đây? Tôi không có bạn gái. Có phải tôi sắp chót rồi không? Tôi gọi cho bạn gái. Cô ấy nói gì cũng không có đến đây. Còn nói tôi đang làm phiền cô ấy ngủ. Chia tay với tôi. Bạn gái ở nhà huynh đệ tôi bị cắm sừng rồi. Chót thì chót thôi vậy. Sau khi đọc những tin nhắn này, trái tim tôi ấm áp. Thận Hư có thể đến vào đêm muộn như này, nghĩa là tôi rất quan trọng trong lòng anh ấy. Tôi thầm thề, sau này nhất định phải đối xử tốt hơn với anh ấy. Đúng 12 giờ, trong căn hộ có đủ loại tiếng kêu thảm thiết, làm người ta ra đầu tê dại. Ngay lúc này, số lượng cũng đang không ngừng giảm đi, cuối cùng chỉ còn lại 275 người. Số người trong nhóm giảm hơn một nửa trong nháy mắt. Đây chắc chắn là rất người với quy mô lớn. Những người còn lại bị sốc. Tên ẩn danh trong nhóm lại gửi tin nhắn bằng phông chữ màu đỏ. Chúc mừng những người sống sót. Bây giờ 520 khó quên sắp bắt đầu. Ngày 20 tháng 5, quy tắc căn hộ như sau. 1. Đừng để nửa kia xem nội dung điện thoại của bạn. 2. Một quy tắc mới sẽ xuất hiện mỗi 6 giờ. 3. Mỗi khi có quy định mới, quy tắc trước đó tự động hết hạn. 4. Sẽ không có sự lặp lại giữa các quy tắc. 5. Không ai được rời khỏi căn hộ. 6. Thời gian quy định của căn hộ là 24 giờ. Sau 24 giờ, những người sống sót có thể rời đi. Xem xong quy tắc tôi thở một hơi. Điều đó có nghĩa là miễn là tôi vượt qua 4 quy tắc, thì có thể an toàn rời đi. Ngay sau đó, tên ẩn danh đã gửi quy tắc đầu tiên trong nhóm. Từ 0 giờ đến 6 giờ, không ai được phép nói chuyện, đánh máy. Người 6 phạm chớt, mọi người lại bắt đầu lướt xem tin nhắn. Không cho người ta nói chuyện còn không được nhịn chớt. Nếu tôi không nói chuyện, bạn gái chắc chắn sẽ dỗi tôi. Nếu như đã không cho nói chuyện, vậy thì ngủ đi, dù sao 6 giờ vẫn còn sớm. Câu nói này đã được mọi người đồng ý. Đúng vậy, ngủ không phải là được rồi sao? Nhưng tôi ngủ ngáy. Đây có tính là nói chuyện không? Vậy thì anh dính mồm mình lại. Mọi người nói đều có lý, nhưng tôi nghĩ sẽ an toàn hơn nếu không ngủ. Nếu nói chuyện trong giấc ngủ thì sao? Sau khi quyết định, tôi quyết định thức tới 6 giờ. Không biết tại sao, đầu tôi bỗng nhiên choáng váng, không có tinh thần. Tôi cố gắng cầm lấy băng keo rộng ở đầu giường. Sau khi dán miệng vào thì ngã xuống. Đột nhiên có một tiếng động lớn. Tôi tỉnh dậy. Trái tim tôi đang đập nhanh. Vừa định mở miệng mắng, tin thấy miệng bị dính băng keo.
Đồng thời tôi nghe thấy có người mắng, đề mề. Rất người rồi. Chuyện gì vậy? Âm thanh ở đâu ra? Tiếp theo là 2 tiếng hét. Tôi nhanh chóng mở điện thoại ra, những người trong nhóm lại biến mất. Bên ngoài vẫn chưa sáng, tiếng ồn này là ngẫu nhiên, hay là tên ẩn danh đó cố ý? Dù sao thì cũng rất là kinh khủng. Tôi cầu nguyện bạn trai không nghe thấy âm thanh. Nhưng lời cầu nguyện mà ông trời không nghe thấy, bạn trai vẫn nghe thấy rồi. Bạn trai lập tức gửi tin nhắn cho tôi, Đa, tiếng động vừa nãy, em có nghe thấy không? Tôi lập tức trả lời anh ấy. Âm thanh đó quá lớn, trực tiếp đánh thức em luôn, giờ em không dám ngủ nữa. Anh có thể nói chuyện với em không? Bạn trai xem ra chuyện này còn hoảng hơn cả tôi. Tôi muốn nói chuyện trực tiếp với anh ấy, nhưng nếu tôi nói, tôi sẽ chết. Bạn trai tôi gọi cho tôi và tôi đã từ chối. Tôi trả lời. Cổ họng tôi khó chịu. Tôi sợ nhất là nghĩ, mỗi khi tôi sợ, chỉ hy vọng có thể có người nói chuyện với tôi. Tôi chợt nghĩ, tên ẩn danh nói không thể nói chuyện đánh máy. Đột nhiên tôi nhớ ra trong quy tắc không nói là không được viết chữ. Nhưng tôi nhận ra là tôi vừa đánh máy cho anh ấy. Làm sao đây? Trái tim tôi đã đề cập đến cổ họng rồi. Tôi hoảng sợ quá, trong lòng càng ngày càng sợ hãi. Trong lòng nghĩ bây giờ chỉ có thể đợi đến sáng xem thôi. Trong trường hợp này, tôi vẫn chọn viết ra. Tôi đi tìm Thận Hư, tìm giấy bút, bắt đầu viết, Thận Hư. Cổ họng tôi đột nhiên đau không nói nên lời. Anh yên tâm, em ở đây với anh. Cả hai chúng ta đừng sợ. Sau khi Thận Hư đọc xong mặt căng thẳng viết. Sao bỗng nhiên lại như vậy? Anh sẽ đưa em đi bệnh viện. Nếu là bệnh cấp tính, trì hoãn thời gian điều trị tốt nhất sẽ bị hỏng. Tôi nhanh chóng viết, không vội, chờ đã. Nếu trời sáng, vẫn không đỡ, chúng ta hãy đến bệnh viện. Thận Hư vẫn còn chút lo lắng. Vậy được rồi, cứ như vậy. Thận Hư nằm đó lại ngủ thiếp đi. Thấy Thận Hư ngủ rồi, tôi quay lại phòng ngủ. Tôi không dám ngủ, thỉnh thoảng nhìn đồng hồ trên tường, nhưng luôn cảm thấy chóng mặt không tỉnh táo. Khi tôi nhìn lại đồng hồ, còn 2 phút nữa là đến 6 giờ rồi.